Phần 1. Vô khúc cuối cùng của một huyền thoại, Messi và hành trình chinh phục World Cup 2026. Có những cầu thủ được nhớ đến bởi những bàn thắng, có những huyền thoại được tôn vinh nhờ những danh hiệu, nhưng cũng có những con người vượt xa mọi con số thống kê để trở thành biểu tượng của cả một thế hệ. Lionel Messi chính là cái tên như vậy. World Cup 2026 không đơn thuần là một giải đấu nữa trong sự nghiệp của anh. Với rất nhiều người hâm mộ, đây có thể là lần cuối cùng họ được chứng kiến số 10 khoác lên mình chiếc áo sọc xanh trắng của Argentina trên sân khấu bóng đá lớn nhất hành tinh. Ở tuổi 39, Messi không còn là cầu thủ có những pha bứt tốc xé gió như thời kỳ đỉnh cao tại Barcelona. Anh cũng không còn dê bóng qua 4 hay 5 hậu vệ trong từng pha lên bóng. Thời gian đã lấy đi một phần tốc độ và sức mạnh, nhưng đổi lại, bóng đá đã trao cho Messi một thứ còn đáng sợ hơn. Đó là khả năng đọc trận đấu gần như hoàn hảo. Đó là tư duy chiến thuật vượt trước đối thủ vài nhịp. Đó là sự điềm tĩnh chỉ có ở những huyền thoại đã chinh phục mọi đỉnh cao. Và World Cup 2026 trở thành sân khấu để cả thế giới thêm một lần chứng kiến điều đó. Bước vào giải đấu với áp lực lớn nhất. Sau chức vô địch World Cup 2022, Argentina không còn là đội bóng đi tìm vinh quang. Họ bước vào giải đấu lần này với tư cách nhà đương kim vô địch, mục tiêu mà mọi đối thủ đều muốn đánh bại. Áp lực vì thế lớn hơn rất nhiều. Không chỉ phải bảo vệ danh hiệu, Argentina còn mang trên vai kỳ vọng viết nên lịch sử với 2 chức vô địch World Cup liên tiếp, thành tích mà rất ít đội tuyển từng làm được trong kỷ nguyên bóng đá hiện đại. Ở trung tâm của mọi sự chú ý vẫn là Lionel Messi. Mỗi lần anh chạm bóng, hàng triệu người theo dõi. Mỗi lần anh ra sân, truyền thông thế giới lại đặt ra cùng một câu hỏi. Liệu đây có phải kỳ World Cup cuối cùng của thiên tài người Argentina? Không ai có câu trả lời chắc chắn. Chính Messi cũng nhiều lần né tránh việc khẳng định tương lai của mình. Anh chỉ nói rằng bản thân muốn tận hưởng từng trận đấu và cống hiến tất cả những gì còn có thể cho đội tuyển quốc gia. Có lẽ vì thế, mỗi khoảnh khắc của Messi tại World Cup 2026 đều mang một ý nghĩa rất đặc biệt. Không chỉ là một trận đấu, không chỉ là một giải đấu, mà là từng chương cuối của một sự nghiệp đã thay đổi lịch sử bóng đá. Một Messi rất khác. Điều thú vị là Messi của World Cup 2026 không còn thi đấu theo cách mà người hâm mộ từng quen thuộc. Nếu như nhiều năm trước, anh thường xuyên nhận bóng ở giữa sân rồi tự mình tạo nên khác biệt bằng những pha đi bóng, thì giờ đây vai trò của Messi đã thay đổi đáng kể. Anh di chuyển ít hơn, nhưng hiệu quả hơn. Anh chạm bóng ít hơn, nhưng mỗi lần chạm bóng đều có thể mở ra cơ hội ghi bàn. Messi thường lùi xuống khu vực giữa sân để kéo giãn hệ thống phòng ngự đối phương, tạo khoảng trống cho Julian Alvarez, Lautaro Martinez, Enzo Fernandez hay Alexis Mac Allister băng lên khai thác. Đó là thứ bóng đá của kinh nghiệm. Không cần chạy nhiều, không cần dê bóng quá lâu, chỉ cần một đường chuyền đúng thời điểm cũng đủ thay đổi cả cục diện trận đấu. Đây cũng là lý do Lionel Scaloni tiếp tục xây dựng hệ thống chiến thuật xoay quanh số 10. Ông không yêu cầu Messi tham gia pressing liên tục. Thay vào đó, toàn đội hoạt động tích cực hơn khi không có bóng để giữ cho đội trưởng luôn ở trạng thái sung sức nhất trong những thời khắc quyết định. Đó là sự thay đổi rất thông minh và nó nhanh chóng phát huy hiệu quả. Không còn là người ghi nhiều bàn nhất mà là người tạo ra nhiều khác biệt nhất. Một trong những điều khiến Messi trở nên đặc biệt là khả năng thích nghi. Ở mỗi giai đoạn của sự nghiệp, anh đều biết cách thay đổi để phù hợp với thể trạng và yêu cầu chiến thuật. World Cup 2026 là minh chứng rõ ràng nhất. Messi không còn đặt mục tiêu trở thành cầu thủ ghi nhiều bàn thắng nhất giải. Anh trở thành người điều khiển nhịp độ của Argentina. Ở những trận đấu mà đội bóng gặp khó khăn, Messi lùi sâu để kết nối các tuyến. Khi Argentina cần tăng tốc, anh tung ra những đường chuyền xé toang hàng phòng ngự đối phương. Còn khi trận đấu bước vào thời điểm quyết định, chính sự bình tĩnh và kinh nghiệm của anh giúp các đồng đội giữ được sự tự tin. Điều đó lý giải vì sao, dù không phải lúc nào cũng ghi bàn, Messi vẫn là cầu thủ có ảnh hưởng lớn nhất trong lối chơi của Albiceleste. Các hậu vệ luôn phải theo sát anh. Các tiền vệ phải liên tục bọc lót để hạn chế không gian. Và chính điều đó vô tình mở ra cơ hội cho những vệ tinh xung quanh tỏa sáng. Hành trình chỉ mới bắt đầu. World Cup 2026 khởi đầu bằng rất nhiều kỳ vọng.
Người hâm mộ muốn biết liệu Messi có thể thêm một lần chạm tay vào chiếc cúp vàng danh giá nhất thế giới hay không. Giới chuyên môn muốn kiểm chứng liệu một cầu thủ ở tuổi 39 còn đủ khả năng tạo nên khác biệt tại sân chơi khắc nghiệt nhất của bóng đá quốc tế. Còn với chính Messi, có lẽ anh chỉ muốn tận hưởng từng phút giây trên sân cỏ trong màu áo đội tuyển Argentina. Nhưng rồi, từng trận đấu trôi qua, số 10 không chỉ xóa tan mọi hoài nghi mà còn khiến cả thế giới phải thêm một lần thán phục. Từ vòng bảng cho đến những trận cầu đỉnh cao, Messi liên tục chứng minh rằng đẳng cấp của một thiên tài không phụ thuộc vào tuổi tác. Vậy điều gì đã giúp anh dẫn dắt Argentina vượt qua những thử thách đầu tiên của giải đấu? Làm thế nào Messi truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ và biến vòng bảng thành nền móng cho hành trình chinh phục cúp vàng? Chúng ta sẽ cùng khám phá trong phần tiếp theo của hành trình mang tên Vũ khúc cuối cùng của Lionel Messi tại World Cup 2026. Phần 2. Từ vòng bảng đến knockout, Messi không còn chạy nhanh nhất, nhưng vẫn là người dẫn dắt Argentina. Nếu phần đầu của hành trình là những ánh mắt hoài nghi hướng về Lionel Messi, thì chỉ sau vài trận đấu, tất cả đã phải thay đổi cách nhìn. World Cup 2026 không chứng kiến một Messi bùng nổ bằng những pha solo từ giữa sân như thời tuổi đôi mươi. Thay vào đó, người hâm mộ được thấy một phiên bản hoàn thiện hơn, điềm tĩnh, thông minh và kiểm soát trận đấu bằng tư duy chiến thuật. Đó chính là điều khiến Messi vẫn khác biệt, dù bóng đá hiện đại ngày càng đòi hỏi tốc độ và thể lực. Vòng bảng. Nền móng cho giấc mơ bảo vệ ngôi vương, Argentina bước vào vòng bảng với vị thế của nhà đương kim vô địch. Điều đó đồng nghĩa mọi đối thủ đều nghiên cứu rất kỹ cách vận hành của Lionel Scaloni và đặc biệt là cách hạn chế tầm ảnh hưởng của Messi. Hầu hết các đội đều chọn một phương án quen thuộc. Thu hẹp không gian giữa các tuyến, tổ chức phòng ngự số đông và không cho Messi có thời gian xoay người. Nhưng họ nhanh chóng nhận ra một điều. Messi không còn là cầu thủ chỉ chờ bóng đến chân. Anh chủ động thay đổi vị trí liên tục, lùi sâu để kéo giãn hàng tiền vệ đối phương, rồi bất ngờ xuất hiện ở khoảng trống giữa hai tuyến. Chỉ một bước di chuyển của anh cũng đủ làm thay đổi cấu trúc phòng ngự của đối thủ. Chính những khoảng trống ấy tạo điều kiện cho Enzo Fernandez, Alexis Mac Allister hay Julian Alvarez băng lên khai thác. Messi không chỉ chơi cho riêng mình. Anh đang chơi cho cả hệ thống. Người truyền cảm hứng cho thế hệ kế tiếp. Một trong những thay đổi lớn nhất của Argentina tại World Cup 2026 là việc đội bóng không còn phụ thuộc hoàn toàn vào số 10. Đó không phải vì Messi sa sút. Ngược lại, chính Messi là người giúp các đồng đội phát triển. Enzo Fernandez ngày càng tự tin trong vai trò điều tiết lối chơi. Mac Allister trở thành cầu nối quan trọng giữa phòng ngự và tấn công. Julian Alvarez không ngừng di chuyển để mở khoảng trống. Lautaro Martinez luôn sẵn sàng kết thúc các tình huống trong vòng cấm. Đằng sau tất cả là sự kết nối âm thầm của Messi. Anh liên tục trao đổi với các đồng đội ngay trên sân, điều chỉnh vị trí, hướng dẫn cách di chuyển và truyền sự bình tĩnh trong những thời điểm áp lực nhất. Đó là hình ảnh của một thủ lĩnh thực thụ. Không cần hô hào, không cần những cử chỉ khoa trương, chỉ bằng kinh nghiệm và sự hiện diện, anh khiến cả tập thể thi đấu tự tin hơn. Scaloni và sự thay đổi mang tính chiến lược. Lionel Scaloni hiểu rất rõ rằng không thể yêu cầu một cầu thủ ở tuổi 39 duy trì cường độ hoạt động như cách đây 10 năm. Thay vì để Messi tham gia pressing liên tục, ông xây dựng cả hệ thống để bảo vệ nguồn năng lượng quý giá nhất của đội tuyển. Khi Argentina không có bóng, các tiền vệ và tiền đạo trẻ chủ động gây áp lực từ xa. Khi giành lại quyền kiểm soát, bóng nhanh chóng được đưa đến vị trí của Messi. Điều này giúp số 10 luôn nhận bóng trong tư thế thuận lợi và có đủ thời gian để đưa ra quyết định. Đó là một sự điều chỉnh chiến thuật rất đáng giá. Argentina không còn chơi vì Messi. Họ chơi cùng Messi. Và chính điều đó khiến sức mạnh của Albiceleste trở nên cân bằng hơn bao giờ hết. Những trận đấu sinh tử, khi thiên tài lên tiếng. Nếu vòng bảng là nơi Argentina xây dựng nền tảng, thì giai đoạn knockout mới là lúc đẳng cấp của Messi được thể hiện rõ nhất. Trong các trận đấu loại trực tiếp, khoảng cách giữa chiến thắng và thất bại đôi khi chỉ là một khoảnh khắc. Và ở những thời điểm như vậy, Messi luôn biết cách xuất hiện. Trước Ai Cập, khi Argentina gặp rất nhiều khó khăn, chính khả năng giữ bóng, điều tiết nhịp độ
và tạo cơ hội của anh đã giúp đội bóng không đánh mất sự bình tĩnh. Dù đối phương phòng ngự kỷ luật, Messi vẫn tìm ra những khoảng trống mà rất ít cầu thủ có thể nhìn thấy. Đến cuộc đối đầu với Thụy Sĩ, một trong những hàng phòng ngự tổ chức tốt nhất giải đấu, Messi tiếp tục cho thấy giá trị của mình. Anh không cần chạm bóng quá nhiều, nhưng mỗi lần có bóng đều khiến hệ thống phòng ngự đối phương phải xáo trộn. Đó chính là phẩm chất của một cầu thủ lớn. Có những trận đấu anh không ghi bàn. Có những trận anh không phải người dứt điểm cuối cùng, nhưng gần như mọi pha tấn công nguy hiểm của Argentina đều bắt đầu từ tư duy chơi bóng của số 10. Thiên tài không chỉ được đo bằng bàn thắng. Người hâm mộ thường nhớ đến Messi qua những pha lập công đẹp mắt. Nhưng tại World Cup 2026, giá trị lớn nhất của anh lại nằm ở những điều không dễ nhìn thấy. Đó là cách anh kéo hậu vệ đối phương rời khỏi vị trí. Là cách anh làm chậm nhịp trận đấu để đồng đội kịp dâng cao. Là những đường chuyền một chạm mở ra khoảng trống. Là khả năng đưa ra quyết định chính xác trong những khoảnh khắc áp lực nhất. Đó là thứ bóng đá chỉ có thể được tạo nên bởi một cầu thủ sở hữu tư duy đặc biệt. Chính vì vậy, càng tiến sâu vào giải đấu, Argentina càng trở nên nguy hiểm. Bởi khi các cầu thủ trẻ ngày càng tự tin và Messi vẫn giữ được tầm ảnh hưởng lên toàn bộ hệ thống, Albiceleste gần như đạt đến sự cân bằng lý tưởng giữa sức trẻ và kinh nghiệm. Thế nhưng, những thử thách khó khăn nhất vẫn còn ở phía trước. Bán kết và chung kết mới là nơi mọi huyền thoại được định danh. Liệu Messi có tiếp tục tỏa sáng trong những trận cầu quyết định? Liệu anh có thể dẫn dắt Argentina vượt qua những đối thủ mạnh nhất để tiến gần hơn tới chiếc cúp vàng thứ 2 liên tiếp? Đó sẽ là chương hấp dẫn nhất trong hành trình vĩ đại của một trong những cầu thủ xuất sắc nhất lịch sử bóng đá. Tháp phân 3, những chân cầu sinh tử, khi Messi chứng minh thiên tài không bị thời gian đánh bại. Người ta vẫn thường nói, vòng bảng là nơi những đội bóng mạnh khẳng định đẳng cấp. Nhưng các trận đấu loại trực tiếp mới là sân khấu thực sự của những huyền thoại. Và tại World Cup 2026, Lionel Messi thêm một lần chứng minh vì sao tên tuổi của anh luôn gắn liền với những khoảnh khắc lớn nhất của bóng đá thế giới. Đây không còn là Messi của tuổi đôi mươi, người có thể dê bóng vượt qua cả hàng phòng ngự đối phương bằng những pha bứt tốc thần sầu. Đây là một Messi giàu kinh nghiệm hơn, điềm tĩnh hơn và đáng sợ hơn. Anh không cần chạm bóng nhiều, nhưng mỗi lần có bóng, cục diện trận đấu đều có thể thay đổi. Khi bản lĩnh cứu lấy nhà vô địch, một trong những thử thách lớn nhất của Argentina trên hành trình bảo vệ ngôi vương đến ở vòng đấu loại trực tiếp trước Ai Cập. Đó là trận đấu mà Albiceleste không còn duy trì được sự áp đảo quen thuộc. Đối thủ phòng ngự kỷ luật, chuyển trạng thái nhanh và khiến Argentina rơi vào thế bám đuổi. Trong những thời điểm khó khăn nhất, điều đầu tiên Messi làm không phải là cố gắng ghi bàn bằng mọi giá. Anh kéo nhịp trận đấu chậm lại, liên tục lùi sâu nhận bóng, kết nối các tuyến và giúp các đồng đội lấy lại sự bình tĩnh. Đó là phẩm chất mà không một thống kê nào có thể phản ánh đầy đủ. Messi hiểu rằng trong bóng đá đỉnh cao, điều quan trọng nhất không phải là chơi nhanh, mà là chơi đúng thời điểm. Khi đối thủ bắt đầu xuống sức và đội hình xuất hiện khoảng trống, Argentina lập tức tăng tốc. Chính sự thay đổi về nhịp độ ấy đã mở ra cuộc lội ngược dòng đầy cảm xúc, đưa nhà đương kim vô địch vượt qua cửa ải đầu tiên của vòng knockout. Trận gặp Thụy Sĩ, cuộc đấu của trí tuệ chiến thuật. Nếu Ai Cập thử thách bản lĩnh, thì Thụy Sĩ lại kiểm tra khả năng sáng tạo của Argentina. Đội bóng châu Âu sở hữu hệ thống phòng ngự được tổ chức rất chặt chẽ. Khoảng cách giữa các tuyến luôn được giữ hợp lý, trong khi các cầu thủ sẵn sàng lùi sâu để bịt kín khu vực trung lộ. Đó là kiểu đối thủ khiến nhiều đội bóng lớn gặp bế tắc. Nhưng không phải Messi. Anh liên tục thay đổi vị trí khi lùi xuống giữa sân, lúc dạt hành lang phải rồi bất ngờ xuất hiện ở khu vực số 10. Mục tiêu không phải để trực tiếp nhận bóng mà để kéo các hậu vệ rời khỏi vị trí. Khoảng trống được tạo ra ngay lập tức trở thành cơ hội cho Julian Alvarez, Lautaro Martinez hay Enzo Fernandez khai thác. Đây là thứ bóng đá không hào nhoáng nhưng cực kỳ hiệu quả. Messi không phá vỡ hàng thủ bằng tốc độ, anh phá vỡ nó bằng tư duy. Bán kết với tuyển Anh. Dấu ấn của một thủ lĩnh. Nếu phải chọn trận đấu thể hiện rõ nhất đẳng cấp của Messi tại World Cup 2026, nhiều người sẽ nhắc đến cuộc đối đầu với tuyển Anh.
Tam sư đã chuẩn bị rất kỹ. Thomas Tuchel xây dựng hệ thống phòng ngự nhiều lớp nhằm hạn chế tối đa không gian hoạt động của đội trưởng Argentina. Trong hơn 1 giờ thi đấu, kế hoạch ấy phát huy hiệu quả. Argentina gặp nhiều khó khăn trong việc tiếp cận khung thành, còn tuyển Anh thậm chí là đội vượt lên dẫn trước. Đó là thời điểm bản lĩnh của một huyền thoại lên tiếng. Messi không nóng vội. Anh không cố gắng tự mình giải quyết trận đấu bằng những pha xử lý cá nhân. Thay vào đó, số 10 kiên nhẫn kéo giãn hàng thủ đối phương, điều tiết nhịp độ và chờ đợi khoảnh khắc thích hợp. Khi cơ hội xuất hiện, Messi tung đường chuyền quyết định để Enzo Fernandez ghi bàn gỡ hòa. Chỉ ít phút sau, anh tiếp tục tạo ra khác biệt bằng pha xử lý đầy tinh tế, mở ra cơ hội để Lautaro Martinez ghi bàn thắng quyết định, đưa Argentina thắng ngược 2-1 và giành vé vào trận chung kết. 2 pha kiến tạo. Không cần ghi bàn, nhưng Messi vẫn là cầu thủ có ảnh hưởng lớn nhất trên sân. Đó là sự khác biệt giữa một ngôi sao và một huyền thoại. Những kỷ lục chỉ dành cho người vĩ đại. Hành trình tại World Cup 2026 không chỉ được ghi nhớ bởi những màn trình diễn xuất sắc, nó còn đánh dấu thêm nhiều cột mốc đáng nhớ trong sự nghiệp của Messi. Anh tiếp tục nối dài chuỗi trận ghi dấu dày ở các kỳ World Cup, khẳng định sự ổn định hiếm có trong lịch sử giải đấu. Số đường kiến tạo của anh tiếp tục gia tăng, đặc biệt ở các trận đấu loại trực tiếp, nơi áp lực luôn ở mức cao nhất. Quan trọng hơn cả, Messi chứng minh rằng giá trị của anh không nằm ở số bàn thắng. Giá trị ấy nằm ở khả năng khiến cả một đội bóng vận hành tốt hơn. Mỗi đường chuyền, mỗi pha di chuyển, mỗi quyết định giữ bóng hay tăng tốc, tất cả đều phản ánh tư duy của một cầu thủ đã dành gần 2 thập kỷ chơi bóng ở đỉnh cao. Chỉ còn một bước nữa là lịch sử. Sau chiến thắng trước tuyển Anh, Argentina lần thứ 2 liên tiếp góp mặt ở trận chung kết World Cup. Chỉ còn một đối thủ cuối cùng, ngăn cách Messi với giấc mơ bảo vệ thành công chức vô địch. Phía trước là Tây Ban Nha, đội bóng trẻ trung, giàu năng lượng, sở hữu lối chơi kiểm soát bóng hiện đại và được đánh giá là tập thể ổn định nhất giải đấu. Đó sẽ là trận chiến không chỉ của chiến thuật, không chỉ của thể lực, mà còn là cuộc đối đầu giữa 2 thế hệ, 2 triết lý bóng đá và 2 khát vọng khác nhau. Liệu Messi có thể khép lại kỳ World Cup được cho là cuối cùng trong sự nghiệp bằng chiếc cúp vàng thứ 2 liên tiếp? Hay Tây Ban Nha sẽ mở ra một chương mới cho bóng đá thế giới? Câu trả lời sẽ xuất hiện ở trận đấu cuối cùng, nơi mọi huyền thoại đều được viết nên bằng những khoảnh khắc không thể nào quên. Phần 4. Vở khúc cuối cùng của một huyền thoại, di sản Messi sẽ sống mãi. Rồi khoảnh khắc mà hàng triệu người hâm mộ bóng đá trên khắp thế giới vừa mong chờ, vừa không muốn đối mặt cũng đã đến. Trận chung kết World Cup 2026. Có thể đây không chỉ là trận đấu cuối cùng của Argentina tại giải đấu, mà còn là chương cuối cùng trong hành trình World Cup của Lionel Messi. Dù kết quả cuối cùng ra sao, điều không thể phủ nhận là số 10 đã một lần nữa đưa Argentina tiến đến trận đấu lớn nhất của bóng đá thế giới, bằng tài năng, kinh nghiệm và khả năng lãnh đạo hiếm có. Nhưng với Messi, một trận chung kết chưa bao giờ chỉ là cuộc chiến giành danh hiệu. Đó còn là cơ hội để khép lại một hành trình kéo dài gần 2 thập kỷ trong màu áo albiceleste theo cách trọn vẹn nhất. Từ cậu bé Rosario đến biểu tượng của bóng đá thế giới. Ít ai quên được hình ảnh một Messi trẻ lần đầu xuất hiện ở World Cup với khát khao chinh phục đỉnh khi ấy. Anh là niềm hy vọng lớn nhất của Argentina, nhưng vẫn còn thiếu kinh nghiệm để biến tài năng thành vinh quang tập thể. Những năm tháng sau đó là chuỗi hành trình đầy cảm xúc. Có những trận thua khiến cả đất nước rơi nước mắt. Có những lần về nhì đầy tiếc nuối. Đã từng có thời điểm Messi tuyên bố chia tay đội tuyển quốc gia sau những thất bại liên tiếp ở các trận chung kết. Nhưng rồi, anh trở lại, không phải để chứng minh điều gì với thế giới, mà để hoàn thành lời hứa với chính mình. Chức vô địch World Cup 2022 đã khép lại một trong những cuộc tranh luận lớn nhất lịch sử bóng đá. Thế nhưng Messi vẫn chưa dừng lại. World Cup 2026 trở thành minh chứng rằng tình yêu dành cho màu áo Argentina chưa bao giờ vơi đi. Ở tuổi 39, anh vẫn sẵn sàng chiến đấu cùng các đồng đội vì một mục tiêu chung. Giá trị lớn nhất của Messi không nằm ở những bàn thắng. Khi nhìn lại giải đấu này, người ta có thể nhắc đến các pha lập công, những đường kiến tạo hay các kỷ lục mà Messi thiết lập. Nhưng điều đáng nhớ hơn cả là cách anh làm cho cả tập thể Argentina trở nên mạnh mẽ hơn.
Messi không còn là trung tâm của mọi pha dứt điểm. Anh trở thành trung tâm của mọi ý tưởng tấn công. Chỉ cần anh xuất hiện giữa các tuyến, hàng phòng ngự đối phương buộc phải thay đổi cách tổ chức. Chỉ cần anh lùi xuống nhận bóng, các đồng đội đã biết mình phải di chuyển vào khoảng trống nào. Đó là thứ ngôn ngữ bóng đá được xây dựng qua nhiều năm thi đấu cùng nhau. Không cần nói thành lời, chỉ cần một ánh mắt, một cái gật đầu hay một đường chuyền bằng má ngoài chân trái. Tất cả đều đủ để tạo nên khác biệt. Chính vì vậy, dù Messi có trực tiếp ghi bàn hay không, anh vẫn luôn là trái tim trong hệ thống chiến thuật của Lionel Scaloni. Di sản không thể đo bằng những con số. Bóng đá luôn yêu thích các thống kê. Bao nhiêu bàn thắng, bao nhiêu pha kiến tạo, bao nhiêu danh hiệu. Nhưng với Messi, những con số ấy chỉ kể được một phần câu chuyện. Di sản lớn nhất mà anh để lại là cách anh thay đổi tư duy chơi bóng của cả một thế hệ. Anh chứng minh rằng một cầu thủ không cần sở hữu thể hình vượt trội để thống trị bóng đá thế giới, không cần tốc độ nhanh nhất, không cần sức mạnh lớn nhất. Điều quan trọng nhất là tư duy, kỹ thuật và khả năng đưa ra quyết định đúng trong những thời khắc quyết định. Đó cũng là nguồn cảm hứng cho hàng triệu cầu thủ trẻ trên khắp thế giới. Messi không chỉ truyền cảm hứng bằng chiến thắng, anh truyền cảm hứng bằng sự bền bỉ, bằng khát vọng không bao giờ từ bỏ, bằng cách đứng dậy sau những thất bại để tiếp tục chinh phục những đỉnh cao mới. Nếu đây thực sự là kỳ World Cup cuối cùng, không ai có thể chắc chắn liệu Messi còn tiếp tục góp mặt ở một kỳ World Cup khác hay không. Chính anh cũng chưa đưa ra bất kỳ tuyên bố chính thức nào về tương lai. Nhưng nếu World Cup 2026 là lời chia tay, thì đó sẽ là một cái kết đầy ý nghĩa. Không phải vì những danh hiệu, không chỉ vì những kỷ lục, mà bởi anh đã cống hiến đến những giây phút cuối cùng cho màu áo mình yêu nhất, một cầu thủ vĩ đại. Được nhớ đến bởi những gì anh giành được. Một huyền thoại được nhớ đến bởi những gì anh để lại. Và Lionel Messi chắc chắn thuộc nhóm thứ hai. Dù một ngày nào đó anh không còn xuất hiện trên sân cỏ, những đường chuyền, những khoảnh khắc thiên tài và tinh thần cống hiến của anh vẫn sẽ tiếp tục sống trong ký ức của nhiều thế hệ người hâm mộ. Lời kết World Cup 2026 rồi sẽ khép lại. Chiếc cúp vàng sẽ tìm được chủ nhân mới. Nhưng hành trình của Lionel Messi tại giải đấu này sẽ còn được nhắc đến rất lâu sau tiếng còi mãn cuộc. Đó là hành trình của một thủ lĩnh, một nhà vô địch, một thiên tài không ngừng thích nghi để chiến thắng thời gian. Và trên tất cả, đó là hành trình của một con người đã dành trọn sự nghiệp để theo đuổi vẻ đẹp thuần khiết nhất của bóng đá. Nếu đây thực sự là vũ khúc cuối cùng, thì đó là một bản giao hưởng xứng đáng với sự nghiệp của một trong những cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại. Còn bạn, đâu là khoảnh khắc đáng nhớ nhất của Lionel Messi tại World Cup 2026? Là bàn thắng quyết định? Là những đường kiến tạo thiên tài? Hay đơn giản là hình ảnh một thủ lĩnh vẫn chiến đấu hết mình ở tuổi 39? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận để cùng thảo luận với cộng đồng người hâm mộ. Nếu yêu thích những video phân tích chiến thuật, những câu chuyện lịch sử và các góc nhìn chuyên sâu về bóng đá thế giới, đừng quên like, đăng ký kênh Skyview Football và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Skyview Football. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.